Xin chào bạn, hôm nay sẽ giới thiệu với các bạn về mũi khoan một loại bê tông khô của công xung Hàn Quốc. Và đây là cái mũi khoan của chúng ta. Và trên đây sẽ có gọi là kích thước của nó là 40mm và made in Korea, được in trên đây luôn, in laser nha các bạn, không chà là được. Và trên đây sẽ có mã vạch của nó, nó sẽ có tên của nó và kích thước là 40mm. Và đây là mũi khoan của chúng ta, mũi khoan khô. Như là những cái máy rang bằng hợp kim cương nhân tạo, nên khi mà bạn khoan thì khoan rất là nhẹ, rất là ngọt, nhìn rất chắc chắn. Khi mà khoan bê tông khô nó sẽ có những đường viền như thế này, nên sẽ giúp các bạn khoan xuống và nó ăn rất là nhanh. Nó sẽ xoắn xuống, nó sẽ đưa theo hình xoắn ốc này. Nó sẽ giúp cái mũi khoan là xoắn theo cái chiều của chúng ta khoan, đi rất là nhanh và gọn, như một ốc vít vậy đó. Thiết kế rất là đẹp luôn, màu sơn tinh điện. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về mũi khoan bê tông khô của công xung Hàn Quốc, một khoan phi 40. Cảm ơn các bạn xem video. Nếu các bạn thích, các bạn có thể subscribe nhớ like kênh của mình để mình có thể giúp các bạn tránh mua hàng giả hàng nhái trường này. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.